Không biết em học gì. Mấy công trường đang đợi em ấy. Chị cũng nhiều việc. Nhưng mà này sếp thì chị thấy lâu làm công việc á. Không thấy ở công ty nhiều, cũng chả thấy giải quyết công việc. Công việc của chị cũng đang rất là nhiều, gửi cho sếp và không thấy sếp duyệt, cũng chả thấy. Em thấy thế dạo này sếp đến công trường của em ít lắm. Hôm nay chị thấy ghé qua. Bên này cũng Không biết là không bận việc gì, gia đình không sao. cái này em cũng không biết, không nói được. Bị sếp nên là Sếp cho cậu nhé. Đấy đủ chưa? đủ rồi. Hôm nay tôi triệu tập các cô cậu về họp có một vài nội dung quan trọng. Thứ nhất là cũng đề cập đến những công trình tiến độ đến đâu, những cái công trình đường với lại công trình nhà cửa. Còn thứ hai là xem thống kê của Phú Kim trong vừa rồi, thời gian vừa rồi là có nhiều cái công việc cần phải làm. Bây giờ cậu Hoàng báo cáo về công việc trên công trình trên đấy. Dạ vâng. Giờ tổng là em đang nắm 4 công trình. 3 công trình là hoàn thiện trong vòng 10 ngày tới, còn một công trình là tầm 20 ngày nữa là hoàn thiện hết. Là xong. Xong trước Tết. Rồi, cảm ơn cậu Hoàng. Những cái công trình của Hoàng ấy là cũng gọi là gần đạt khoảng 85% tiến độ. Cậu có thể là 1-2 hôm nữa là cậu phải thúc giục, gần cuối năm rồi, gần Tết rồi, để xem em công nhân là mình cũng thúc giục để là làm cái nào phù hợp trong thời gian tới. Em sẽ cố gắng thúc giục để xong trước Tết hết 4 công trình này. Về Tết mình còn nghiệm thu trước Tết. Dạ. Còn những công trình lớn thì mình nghỉ trong vài ngày Tết, xong nghỉ Tết xong mình cần là tiếp tục. Những công trình như kiểu làm nhà cửa thì mình cũng cần xong trước Tết. Thế còn công trình hai địa chính của bên cầu Tuột chưa đâu đến đâu? Dạ, bên đấy thì em cũng vừa mới nhận từ bên Cộng hòa sang nên là cũng chưa được làm việc bây giờ chắc tầm khoảng qua Tết mình xong được. Mà công trình đấy là công trình lớn nữa, cậu sát trong tình cảm này. Rồi nó phải cần làm cẩn thận các công đoạn nên là cũng mất nhiều thời gian. Bây giờ trên của công ty cái hồ sơ anh giao cho em hoàn tất xong chưa? Dạ tôi sếp thì mình có một lần hồ sơ của chúng em thì vẫn chưa xong, còn khoảng 2 lần nữa thì em phải nghỉ. Tại vì cũng nhiều việc cho nên là em chưa thể hoàn thành hết được. Anh nhớ không nhầm cái hồ sơ anh đưa cho em trong thời gian dài rồi. Nhưng mà em còn nhiều việc khác anh ạ, không phải riêng mỗi hồ sơ mà anh giao đâu ạ. Cái việc công ty là anh giao cho em phải hoàn tất cho anh sớm vì những cái đó là anh đang cần. Vâng. Để anh ký xong anh còn chuyển sang dự án khác. Đấy, cái việc anh giao cho em là cũng khá lâu rồi. Vâng. Mấy 1-2 cái hồ sơ thôi mà em giờ chưa xong. Mà em cái việc công ty không xong mà em có cái việc còn cái thời gian mà đi lo cái việc khác. Em Cái hôm em đưa Hải Yến đi sang công trình anh này. đấy là chị ấy nhờ em thôi ạ. Em chỉ đưa qua xong rồi em quay lại công ty em làm việc rồi. Xong từ cái đợt đấy xong lại có liên quan xuống đến chỗ Tiên Tiên nữa. Đấy, em tự xem xét bản thân của em đi. Đấy, thời gian mà em là không xong việc công ty mà em ấy lo bao nhiêu công việc khác nữa. Em phải xem xét cái bản thân của em đi. Vâng ạ. Em xin lỗi sếp. Mà từ bây giờ trở đi em về em phải tập trung công việc đi nhé. Học xong anh vào trong phòng anh còn tập trung công việc hoàn tất hồ sơ cho anh đi. Vâng ạ. Đấy là hai cậu xem nhé. Dạ. Tôi chỉ nhắc cô Thư ký Kim thôi. Còn bây giờ Tết cũng nhiều việc lắm, anh có nhiều việc lắm cô Kim ạ. Vâng ạ. Bao nhiêu việc từ công trình cho đến văn phòng ấy, anh phải lo hết đấy.
Còn những cái việc anh giao cho em phải cần giải quyết xong cho anh. Vâng. Thế có làm được không? Làm được không? Em không làm được thì sao? Cho anh làm. Nhiệt hết. Nhiệt hết luôn. Mà cho nó làm kia tôi ủy ban nhân dân xã phường thị trấn của mình xã phường lớn nó. Hai cụ ra. Thôi nha. Tôi xin thông báo cho các cô cậu là có hai tin vui này. Dạ vâng. Là tích nguyên là năm nay là công ty mình sẽ được nghỉ 7 đến 8 ngày. Còn một tin vui nữa là năm nay công ty mình sẽ thưởng nhiều hơn so với mọi năm. Dạ vâng. Vì công ty năm nay là mình có thu nhập cao hơn, có lợi nhuận cao hơn. Dạ vâng. Đấy. Công ty mình là năm nay sẽ thưởng Tết cho mấy anh em là 2 tháng lương. Dạ vâng. Còn cô Kim ấy là những cái thông tin đã đề xuất lên công ty trên công ty rồi, là cô Kim là năm nay không có thưởng. Vâng. Sẽ cắt thưởng cô Kim. Những gì mà không thưởng ấy, cô không được thưởng thì chắc cô cũng sẽ biết rồi. Vâng. Lúc này tôi chỉ nhắc sơ sơ một vài điểm. Còn cô Kim ấy, dạo này cô làm việc không tập trung. Mấy cái hồ sơ tôi giao cho cô, mấy cái dự án vừa rồi tôi giao cho cô hoàn tất cho tôi mà cách đây 1 tuần rồi mà cô vẫn chưa xong. Lúc này tôi hỏi cô bảo còn 1-2 ngày cô mới xong. Cô phải tập trung vào công việc đi. Vâng. Chính vì vậy là năm nay cô sẽ có một thưởng. Vâng. Lý do gì chắc cô cũng tự biết rồi đấy. Vừa rồi tôi cũng nêu một số vấn đề sơ sơ thôi. Ở đây tôi không tiện nói mấy. Vâng. Còn các cô cậu còn có ý kiến gì không? Bọn em không. Em không. Nếu như không có ý kiến gì thôi chúng ta kết thúc buổi họp hôm nay. Rồi cô Kim đi vào làm. Bé đang đi về Hai cậu đi chương trình nhé. Bọn em sẽ biết.
Mình đã cống hiến cho công ty cả năm trời, giờ lại thành công cấp.
Hôm nay là phiên tòa xét xử về vụ án cho vay nặng lãi của hai bị cáo. Mời bị cáo Nguyễn Văn Vinh đứng dậy. Bị cáo có biết bị cáo phạm tội gì không? Dạ thưa phiên tòa có ạ. Được rồi, mời bị cáo Nguyễn Văn Vinh ngồi xuống. Mời bị cáo Phạm Hải Yến đứng dậy. Thưa quý tòa. Bị cáo có biết bị cáo phạm tội gì không? Dạ có ạ. Tôi trộm cắp tài sản. Đề nghị bị cáo xưng bị cáo với tòa, không được xưng tôi với tòa. Dạ bị cáo trộm cắp tài sản. Được rồi, mời bị cáo Phạm Hải Yến ngồi xuống. Giờ tòa án xin mời hai bị cáo lắng nghe về luận tội của hai bị cáo. Nguyễn Văn Vinh phạm tội cho vay nặng lãi lãi suất gấp 5 lần. Còn bị cáo Phạm Hải Yến, bị cáo phạm tội trộm cắp tài sản lên tới 2 tỷ đồng. Hai bị cáo có ý kiến gì không? Dạ thưa quý tòa, bị cáo có ý kiến ạ. Tòa mời bị cáo Phạm Hải Yến đứng dậy. Dạ Bị cáo có ý kiến gì? đúng là bị cáo có ăn trộm, có trộm cắp, nhưng mà với cái số tiền bị cáo trộm vẫn chưa thất thoát đi đâu, nên là bị cáo mong tòa xem xét lại. Được rồi, tòa mời bị cáo Phạm Hải Yến ngồi xuống. Bị cáo Nguyễn Văn Vinh có ý kiến gì không? Dạ thưa phiên tòa không ạ. Được rồi. Vừa rồi hai bị cáo cũng đã nghe về tội danh của mình. Bây giờ phiên tòa sẽ tạm ngừng 15 phút. Đề nghị hai bị cáo đợi phiên tòa xét xử. Do mà tao mới ở đến ngày hôm nay. Vinh ơi, bà kia đâu ạ? Họ vừa mới đào, sáng nay thấy vừa đào. Ngồi đâu? Cái to rồi, cái to nó vắng. Bà có ăn chơi. Hôm nay, mà củ nữa đi. Nếu mà củ lên nữa đi. Ủng hộ nhà giàu. Hôm qua cháu mua rồi, tôi được ăn. Hành chính, kiểu. Cảm ơn nhé. Bạn chồng nó đấy cái to nó không chắc nhỉ, nó to mà nó không chắc bông này, cái đè ra cái này của mình trồng nó đè ra cái này nó không chắc. Ông lấy bằng này thôi ạ? Tôi sợ nha. 7.000 đó. Nối với nhau nữa đâu, nghe nói là tao một tao cho nó chui vào bụng. To là bằng hơn. Ơi, về mua tí xương nữa cho kẻ. Sắm lấy thau bay, ngáo lèo không á? Trong thời gian nghị án thì tòa cũng đã đưa ra cái quyết định xử phạt cho hai bị cáo. Mời hai bị cáo lắng nghe. Về bị cáo Nguyễn Văn Vinh, theo điều 201
Bộ luật hình sự năm 2015 đã quy định về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự như sau. Người nào trong giao dịch dân sự cho vay gấp 5 lần mức lãi suất cao nhất trong quy định Bộ luật hình sự thì sẽ bị xử với mức án từ 3 đến 5 năm tù. Về bị cáo Phạm Văn Vinh, đây là lần thứ hai bị cáo phạm tội và đang trong thời gian án treo. Vì vậy, tòa đã quyết định xử bị cáo với mức án cao nhất là 5 năm tù. Bị cáo có ý kiến gì không? Dạ, thưa tòa không. Được. Còn về bị cáo Phạm Hải Yến, tại điều 173 Bộ luật hình sự năm 2015 quy định trộm cắp tài sản là hành vi trái pháp luật, lén lút, bí mật, chiếm đoạt tài sản của người khác một cách trái phép. Theo đó, hành vi trộm cắp tài sản từ 2 triệu trở lên thuộc một trong các trường hợp cụ thể mà pháp luật quy định thì sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội trộm cắp tài sản. Về khung hình phạt, khung 1 phạt cải tạo không giam giữ là 6 tháng đến 3 năm. Khung 2 phạt tù từ 2 đến 7 năm. Khung 3 phạt tù từ 7 đến 15 năm. Và khung 4 phạt tù từ 12 đến 20 năm. Về bị cáo Phạm Hải Yến, mặc dù đã có hành vi trộm cắp tài sản, tuy nhiên bị cáo chưa làm thất thoát và tiêu thụ tài sản đã trộm cắp. Ngoài ra thì người bị hại đã đề nghị với tòa là giảm mức án cho bị cáo Phạm Hải Yến. Tòa cũng đã tiếp nhận lời đề nghị của người bị hại. Vì vậy, tòa đã quyết định xử phạt bị cáo Phạm Hải Yến với 6 tháng cải tạo không giam giữ. Bị cáo có ý kiến gì không? Dạ, thưa phiên tòa, bị cáo không có ý kiến gì. Vừa rồi tòa đã đưa ra mức án cho 2 bị cáo. Bây giờ mời 2 bị cáo nói lời sau cùng. Mời bị cáo Phạm Hải Yến. Bị cáo xin cảm ơn phiên tòa đã xét xử và giảm mức án nhẹ nhất cho bị cáo. Bị cáo sẽ chấp hành nghiêm chỉnh trong thời gian cải tạo không giam giữ. Mời bị cáo Nguyễn Văn Vinh. Bị cáo có những lời nói sau cùng không? Dạ, thưa phiên tòa không ạ. Bị cáo Nguyễn Văn Vinh không có lời nói sau cùng. Sau đây phiên tòa sẽ kết thúc tại đây. chiên cho bọn nó trẻ con ăn. Đi ăn để con chưa được đâu. Không. Cái này của con. Đi ăn thì có nọng kia ăn thì có. Ôi, em nói là nó đấy. Cái cuốn đồ. Đấy, vậy mà trên đấy ra mắm rồi. Bài to à? Chọn tuổi đi. Quan tâm ơi, ba này mấy bơ hai cái con nhất này. Cho con tí lấy rồi. 5.000. Cái gì? Anh dặn mấy thầy hàng năm tháng này trong bệnh ai rồi tôi ăn cái con dắt con bắt. Nhưng mà có qua đây đâu? Cảm ơn em. Nó không qua đây đâu. Đây mà. Đây đó à.
Cho em chịu 2 cân đi. Cá đi cháu ơi. 2 cân. Cái tờ đàn lớn rồi nó lấy. Cái đàn lớn này không lấy đâu. Đấu rồi. Cố lên thôi. Đây hả chị? Cái này chị bán cân bao nhiêu? Cái này 13.000 là em lấy hết. Em lấy hết à? 13.000. Thế lấy hết của chị nhé. Đây nhà làm phố nên là lấy nhiều. Này đi mình Chị cân lên xem. 4,2 thôi. 4,2. Sổ của tim. Không biết Kim nó giờ này nó có rảnh không? Gọi nó xem. Chị đến. Chị à, em đây ạ. Thưa Kim à? Vâng, em đây. Chị được Thảo rồi ạ? Em có giờ này em có rảnh không? Bây giờ ạ? Vâng. Em có ạ. Có việc gì không ạ? Em ra đây gặp chị lúc đi. Chị ở đâu ạ? Vừa rồi anh có thông lại. Thế em ra luôn nhá. Vâng, thế để em qua luôn ạ. Quay luôn nhá, chị ở đây đợi. Em ơi, em có nước gì nữa không hả? Có trà sữa chị ơi. Trà sữa. Cho chị thêm một cốc trà sữa. Chị ăn khoai tây nữa. Ăn khoai tây không? Nhiều lắm. Ăn đi. Laki. Đây này. Laki.
Chị đến đâu sợ? Chị đến hay lâu khá lâu vừa đen dạ. Khỏe chứ? Khỏe. Chị sao? Chị đến đâu trước? Chị đến khá lâu. Em muốn nước rượu. Em dạo này thế nào? Em vẫn ổn chị ạ. Còn chị trong đấy ăn uống được không? Nói chung là cũng ăn uống được. Hôm nay là chị về. Hôm nay là ngày xét xử hả chị? Sáng nay là xét xử xong. Thế là chiều nay chị vợ em ra đây luôn. Thế án của chị người ta... Án chị người ta được giảm án nên là bây giờ chị được án treo. Để về án treo. Ăn đi em. Dạ vâng ạ. Uống nước đi. Uống nước xong rồi nói chuyện. Mà em không hiểu sao anh ấy lại lại báo công an để bắt chị cho chị giam. Chị cũng không hiểu lý do. Cho chắc anh ấy yêu con bé kia rồi. Anh không còn tình cảm với chị nữa, với lại anh không ấy nữa. Mặc dù cho dù biết là không có tình cảm nhưng mà anh chị cũng đã kết hôn được vài năm rồi. Thực sự em nhiều khi em nghĩ em cũng thương chị ấy. Dạo này anh ấy như thế nào, có đi làm đêm? Thực sự thì anh ấy dạo này thật rất là lơ là công việc ấy. Ít khi đến công ty lắm mà cũng không hay đến công trường như trước đây đâu. Dạo này anh cũng nghỉ. Anh nghỉ bàn giao công việc cho em, xong cho mọi người trong công ty, xong rồi anh ấy lại đi đâu cũng không biết. Anh chỉ bảo anh nghỉ xong rồi anh bàn giao công việc thôi. Chị là chị tức lắm. Chị tức lắm nên là hôm nay chị mới gọi em ra đây chị hỏi xem. Vâng. Thật sự thì hôm sáng nay cũng mới họp xong. Thật sự sáng nay cũng mới kết thúc buổi họp xong. Em rất là khó chịu trong người ấy. Em vẫn chưa nói với ai đâu, nhưng mà Vấn đề gì? có chị ở đây em cũng tâm sự với chị thôi. Ý là có vấn đề gì? Thì dạo trước từ lúc mà em bắt đầu mà em đưa chị đến công trường để tìm anh Eric. Và lại có một vài lần em làm những điều không đúng với Tiên. Thế là sáng nay họp anh ấy nêu ra, rồi anh ấy cắt thưởng em. Cắt thưởng Em luôn. đã làm cả năm, em cố gắng, em đã góp sức cho công ty cả năm trời rồi. Bây giờ đến cuối năm anh ấy lại cắt thưởng, mà chỉ mỗi mình em, tất cả các nhân viên, cả công nhân đều được thưởng 2 tháng Tết. Mà sao đợt này chị lại bị tóm dễ thế? Mọi lần chị danh ma lắm mà. Chị cũng không biết. Cái hôm đấy là thế này. Có cái em đấy hẹn chị mái ở trên đồi cơ. Mà không hiểu sao mà công an cũng phát hiện được. Xong là hôm đấy đen lắm, phải nói là đen. Chị không chạy kịp. Vừa mới quay ra một cái công an tóm luôn rồi, đấy giờ mới chạy nữa. Xong là người kia chạy đi một hồi cũng bị bắt luôn.
Thế là 2 thằng bị dính vào tù. Còn thế cái thằng kia thì sao? Thằng kia chưa được ra. Ai bảo cái thằng kia nó ăn lãi của chị nặng quá rồi thế. Đấy, đáng đời nó luôn. Mà kể 5 năm thì cũng tội, cũng khổ thật đấy. 5 năm là dài lắm. Đen thôi, đòi quên đi. Bao nhiêu vụ nó thoát. Thật, em không ngờ luôn đấy, em nghe tin Đen. mà em cũng sốc. Tự nhiên lần này chị lại bị bắt. Mà nhưng mà bảo là tự ở trên rừng thì đội công an này cũng ghê thật. Người ta là công an, người ta phải ghê là cái chắc rồi. Đứng ngay đằng sau có biết đâu, phát hiện gì đâu. Mà may là chị cũng được thả ấy. Cũng nói chung là cũng do Eric thôi. Anh ấy xin cho giảm bớt án cho, thế nào mới được ra. Chị cay lắm. Em không nghĩ anh ấy như thế. Thế bây giờ chị tính như nào? Chị cũng không biết nữa. Đấy, xong là bây giờ chị về thì nhà cửa thì không có. Anh em bạn bè ở đây thì chị cũng không, bây giờ cũng không có ai, kiểu không tiếp xúc, cũng không có ai ấy. Chị đang tính hỏi em xem là chỗ em ở nhà em ấy, còn chỗ không để cho chị về thì chị ở ké em vài hôm. Nói thật thì phòng em thì nó hơi bé, chật chội với cả rất nhiều đồ. Nếu mà 2 người ở thì em sợ nó bất tiện. Thế thôi, cho chị ở tạm vài hôm. Đằng nào chị ở mấy hôm xong chị kiếm được chỗ chị cũng đi ở luôn mà. Chị cũng ra chuyển ra ngoài ở luôn mà. Bây giờ kiểu chị mới về ấy. Tiền bây giờ nha, tiền chị không có này. Đó, xong anh em họ hàng ở đây chị cũng không có ai. Không có tiền nên mình không biết đi ở đâu á. Có tiền thì mình có thể ra thuê trọ được nhưng mà lại không có. Đấy, xin về nhà em ở tạm mấy hôm. Bây giờ chị cũng không có chỗ nào đi ấy. Em tạo điều kiện cho chị ở vài hôm thôi. Chị kiếm được tiền ấy thì chị cũng ra ngoài, không có chỗ ở chị cũng ra ở trọ ấy nhé. Vâng, thế thôi chị không có chỗ nào đi thì em cho chị ở vài ngày cũng được. Chứ bây giờ chị cũng khó khăn lắm. Vâng, thế thôi thì bây giờ cũng muộn rồi. Để em đưa chị về phòng em tắm rửa nghỉ ngơi thôi. Chắc chị cũng mệt rồi. Nhưng mà cái tiền nước này chị cũng chưa trả luôn. Vâng, thế đợi xem. Em có tiền thì trả chị. Anh ơi! Khó khăn quá. Tính tiền nước cho em ạ! Ôi, dạo này xe mới thế nhỉ? Em mới rửa xong. Rửa hết đi anh cho. Lên xe chị ạ.
Tây Kiên. Em đang làm gì ấy? Làm khoai tây chiên. Khoai chiên à? Anh ngồi Lấy đâu về? em đi thu hoạch về anh ạ, em bán thôi em để ít để ăn hết. À, em đi chợ à? Vâng. Em làm cách nào mà nó vào vàng? Em cho bột nghệ xuống. Bột nghệ à? Anh ăn thử đi. Cho là Cái bột này chiên chín à? rồi. Vâng, anh ăn thử đi. Thử lấy nào. Chín rồi. Được không anh? Ngon đấy nhỉ? Em tháo tay thử đấy. Anh ăn nhiều mà. Để em lấy tương ớt cho anh. Em tẩm cả Anh cẩn thận bắn nhé. Em tẩm cả bột gì ấy? Mỗi bột chiên giòn thôi anh ạ. Bột chiên giòn với bột nghệ thôi. Cái này xuống xong đảo đảo ra. Vâng. Tôi chiên lên thế thôi. Đây này, đùa cho anh làm thử. Bây giờ biết nó chín. Cứ thấy nó cứng cứng vào Cứng lên này. Em học từ đâu về? Khéo cái nhỉ? Nhiều nghề. Em ra chợ đấy họ bán những À. công thức. Anh lần đầu tiên thấy em trực tiếp em làm này. Ra ngoài thì đôi khi không có nhiều quán nó bán mà. Anh ăn đi. Này xong lên chưa em? Chín rồi anh. À. Chấm tự ớt ngon hơn này. Anh thử xem. Ngon nhỉ? Có vị khác hơn nhỉ? Này, có vị trái, có bao giờ trái không? Trái đấy nhỉ? Có chứ. Rửa to trái. Đổ ấy. Cái này rửa đây nhỉ? Không có cái em mua tủ kia à? Không có. Cái nào sáng đây nhỉ? Cho bột nghệ nó màu vàng đẹp. Cho nó muộn muộn nhỉ? Anh ăn đi. Em thấy ngon. Chấm tự ớt ngon hơn. Lâu lắm rồi em không làm. Hôm nay đi bán cái khoai tây ngon quá anh. Anh đi. Đây này. Cái em đi chợ nào? Ngoài huyện anh ạ. Ở huyện nhé. Đông không? Không đông mấy đâu anh ạ. Bình thường. Đây em ơi. Em xin. Nóng nha. Anh ăn đi. Ngon lắm. Chấm thử ớt ngon hơn nhỉ? Vâng. Cơm này thử ớt có vị cay. Nay anh làm gì ạ? Anh vừa công ty lên. Vậy Dạ. xong anh đi lên đây luôn. Vâng. Ăn đi em. Vâng. Ngon đấy. Nhưng mà anh đã thế rồi. Cái dầu ăn nhiều. Vâng. Miếng này ngon em. Anh ăn đi. Anh tí thôi. Miếng này ngon. Đi. Em ăn. Anh chấm. Em ăn đi nhé. Anh chỉ thôi. Không hợp khẩu vị anh này à? Không phải anh thấy dầu ăn nhiều, mì chiên dầu ăn nhiều. Em đi lấy tận đâu? Xa? Ở dưới nàng kia anh ạ. Nàng Kiềng. Cũng không xa lắm đâu. Có nhiều không? Có nhiều. Còn nhiều anh, ở ruộng nhiều mà. Xong nào đi lấy giống về mình trồng ở đây. Không, đến lúc trồng mình mua giống được anh. Bây giờ lấy để thì sợ thối hết. Chưa đến mua trồng. Nhưng mà già rồi, mấy hàng già đi. Em đi lấy là vì có một củ này bé. Có. Nhưng mà củ bé quá anh không lấy đâu. Thì cái làm cái người mình muốn mình đi lấy giống một trồng. Ở chợ họ bán ạ. Mình muốn tận nhiều lông, tận nhiều luôn. Xong nó tí đi. Thì đem vào một vườn luôn cho họ trồng nó. Thì đất này cái nào có thể trồng được. Đây là cái túi này có thể trồng được. Cái làm lúa luôn không? Nó dễ trong này. Anh thấy đất mình sẽ lại trồng cái kia. Đấy, rất là quên là phải Trồng một quả.